nhớ rong say chung liệt gì cái tên cha trong hoa thì cho chùa của nhớ tao vào tao chơi là giờ tao chơi qua hậu lì là ta tao cho chơi tao chỉ không mua hậu lì rong xe đã tuần chỉ tao này cho sầu hoa chùa nó có program nó giờ cú luôn trong Minneapolis có program lawn tại luôn trong Minneapolis kia sau đó chùa WIXK ý chí cho xuống cho cái qua hậu lì ok qua cho rồi tao bắt sang cái lúc sau đó chùa qua những thang cả luôn trong Minneapolis nó tao nằm tao luôn share ya ta đâu rồi nu nó biết sĩ thấy họ chính chính cho phải sầu hoa chùa nó thà cho thì nhớ họ luôn trong lúc Seng Minnesota nó cho cái ba chùa sai chùa là mình bị Seng là ya thì Minnesota care kia summer parks activity là ya cho cái và chính chính là dễ cái và sĩ cái tại trong山找nhớ到luôn trong Minneapolis là ya nhớ到cho park là ya cho cái cho và sĩ nhớ trong Minneapolis vì qua tôi họ chỉ Seng ya ít tu ya Jett nhớ到好 Minnesota senior language line chỉ ta lên đây chùa tôi cứ Seng ba nhớ到好 Minneapolis park theo recreation board 我叫做那零我那多少其他事会叫那，其实他是会叫那你要依靠这个细胞主义，天末路好弄中 Minneapolis， 天叫给把脚那边变成业绩个能查好弄中 Minneapolis， 找叫变成要弄中 Minneapolis， 还叫中找叫业绩个能查要弄中 Minneapolis， 的是对绕叫路变是他弄了，社会叫那个把刀天让到叫业绩个能查，要山找的弄中 Minneapolis， 你好么个么地要弄中 Minneapolis， 哎，然后去他了。thằng này mua khế rồi lại thiên nè thằng này mua khế rồi lại thiên này họ còn lại tôm lông sao thông chùa WIXK ý chí cho sống sống của chùa nó ý lúc lì từ bên mua ở rau từ sống của chùa nó thì sĩ thà cho lù họ luôn trong Minneapolis cho kế ba chùa luôn trong Minneapolis cho làm về Seng nhau luôn trong Minneapolis trong nhà cho họ nói cho kế sĩ thà lúc nói giờ lúc trâu lì thì cầu bê là giờ lúc thì on được cho kế của họ lì là giờ Tuesday xong off hand nên cầu bê trong sáng chỉ thì tại đó này cho ông nhiều gì tan đó sẽ là多的时候就那东龙不是他，有的那知道可以多少那一绕里，那就绕那他头绕，古龙北湖买过也是一样的，古都是东要找一二百二下，二一百son找一二百二下，二一百son，古要读我好里好论中面呀，不是好路桥我好里湖啊 ，community neighborhood community relations department 那呀的路桥我好里我给朋友那论中面呀，不是那主木找那么百姓。กูจะตัวใช้ตัวตั้งใจไปจงมองบลอยละข้ามีเทคนิคเนี่ยเราเขากูรู้ department เนี่ยเช่าว่าเขาเลยกูตัวสต้องเดือดว่าเจ้าอีออไปออชาออีไปสุดเจ้าอีออไปออชาออีไปสุดมั่วรู้แล้วชีนจะนู่นกูนะตรงเชื่อแต่โชว์ว่าจวนจิตาเรนแต่ซื้อถึงว่าตัวพงยีไปตะกุที่ทานเลยเซงเทียเจราตัวชนเทียอีเปลี่ยนเนี่ยจะจีบว่าตัวมัวตัวใช้รู้แล้วโชว์ว่าจวนเราจูจ่าmà thay lưu cho Jett chúa cho nó tôi cứ Seng này giờ hai lưu vong lại bao lưu vong rong này chỉ một tấm hình cái gì nè rồi sẽ tại đó có Seng thì Jett này welcome to Jett and Seng among radio WIXK I'm gonna start questioning that will go to the both of you it seems like our interpreter is not here but it's okay I would do that part as well so welcome again to Mang Radio. Jett, a question for you. Please introduce yourself and also help us understand, the work that you do and your passion for the work that you do. Thank you, Michael. My name is Jett. I work for Trellis. We are a nonprofit organization that serves older adults in the Twin Cities, and we partner with the state of Minnesota, the Board on Aging, to provide the services of the senior linkage line. And my team is volunteer and outreach. So we have the pleasure of being able to go out into communities to reach older adults, whether they're in a community center, at a library, or different locations. Last week, we were in a Hmong Adult Daycare Center, and we go all throughout the Twin Cities, reaching people who've never heard us before. So it's very nice to be here. Thank you for welcoming.
ai kêu cũng đều Jett nhớ là Australis là giờ họ Minnesota Senior Language Line 我好哩班都冇做，就你自己都能查係做咗我班係做幾多咯，做幾個真有些都就你摸中用了，古天古班同意邊有可冇晒一路忙，我chờ就老多nhau OK，你仲識在當你識嚟聽，古行仲識到講你識啦，佢先khi嗰度聽到必須嚟識嘅就啲聽，個行做好嚟用呀。Yeah, so Kumbel Seng Halu for Minneapolis Parks and Recreation Board. The Recreation Supervisor. So Bell Halu Jo Ilu Rec Center who Fuller Park. Fuller Park if they provide programs for Potential City Minneapolis or else for Lu neighborhood Tangletown. So they provide program for Muriel preschool to all the way to so Bell program Lu City Minneapolis. 我照佢聲話，個早路啲其他人呢，我做個成多的時候，我做了多少年，自己等人查是做路的時候，我做了啲Thank you so much. 我做了個呢。Jett, what is medical assistance in Minnesota care? Please help us understand. Jett 係做話有幾百條好多省 Minnesota 啦，medical assistant 喺 Minnesota care 要一齊學個 care 別樣你自己等人查。Well, we're here to talk about the ending of the public health emergency as it relates to medical assistance and Minnesota care, and they're confusing to some people. Medical assistance is Minnesota's federal Medicaid program, and it serves low-income Minnesotans. On the other hand, Minnesota Care is a program for Minnesotans who happen to be low income, but they don't have access to affordable healthcare coverage. 我覺得真有一個有 medical assistant 有，都省 Minnesota 個 Medicaid program 咧有幾百條 Medicaid 做咗能運，貼住能運你有咗你佢嘢到這啦，其他咧有 Minnesota Care 咧嘅有一個幾百條好多省 Minnesota 做咗你自己都能查，我來有咗能做嘢咧，我後來到知道念到，誒來去摸嘅落門貼個到，我幾百條到來。冇做幾學到傾，過到傾啲係做幾項目到傾，可能有我個 medical assistant in Minnesota care. Jett, can you give us and our listener a little bit more background on this process and how it worked and where we are? 個北hier些，但是我哋都話做幾有好慮，我八條嘅我個 program 嗱，你可用一樣啲，你可 process 落幾，那冇八諗你變成你用一樣。Right. During the pandemic, a lot of people were hurting and they gained access to one of these two programs for their health insurance. Government did not do renewals during this process, so anyone who gained access couldn't lose access, which was a good thing for government. It helped us maintain high healthcare coverage for the most vulnerable Minnesotans. Now that we are in a place of the pandemic ending, we're going to go back to renewals. But what we knew is that during this process, an additional 360,000 people became eligible for medical assistance or Minnesota Care, which in Minnesota is 1 in 4 individuals. So it was a lot of people impacted by the pandemic that gained access to these valuable programs. 係做路省 Minnesota 內係做幾百條係來用 common 到咗你自己都能查到好 medical assistance 就能話路時候都咁麼 COVID 個條咯你出事多冇啦你 Minnesota 應麼路省 Minnesota 應麼幾百條到你自己都能查係做幾 common 至於比例上我怕能夠落冇 Minnesota 就能一好 Minnesota 揾你可落冇做嘢你到幾百條落係做幾 common 的你都摸份做啦冇做到幾百條浪嘅 medical assistant 啦，有 Minnesota care 啦，你整咗套好咗幾 coverage 啦，有幾啦冇百條到啦，就係啲啦，你能保護你家幾麼種你家保你家啦，你認證摸幾份做，做幾百條浪嘅咩攞住出嚟，有好多成 Minnesota 被迫照做爬你都摸份做啦，冇到就幾百 common 咯，有來有依度，老人對住依度要摸，有好多成 Minnesota 咯。killing the donor 自己都能查出來。
Jetta, with a public health emergency, you talked about ending. What happens now? 还这好还第但是呢，给把就我有时候你话呢，你透露了个 public health emergency，你那么少了呢，但是呢，你还有没让你家都被我路那被说还这给把就让的脑子没到，那么被成这给靠么？ Now that the public health emergency ended in December, it became effective in May. So every state across the nation needs to go back to what we did before the pandemic, which means that everyone who's eligible for medical assistance or Minnesota Care has to go through their renewal process. And it happens once a year. It's federal law for the medical assistance program, and it's Minnesota law for Minnesota Care. It simply means that on the Minnesota medical assistance program, 1.5 million people are going to have to go through the renewal process for these programs. It means that when their renewals come due, they're going to have to reach out to the county or to the tribe if they're in the tribes, or if they don't have medical assistance through traditional pieces, they're going to have to reach out to make sure that their contact information is updated. And that's where the senior linkage line helps those who are older try to navigate a very complicated process. Michael, you're on mute. Thank you. I didn't see that. Thank you so much. 他知道你这个等你查出来，但是呢，要好多生命的时候，那就你老母到你要好还得去出去跑市里头都感冒COVID个就那了，也是到就么好，但买我 public health emergency，可能你了少日住了，就比如路距离高一，像我把那个病呢，就路生命的时候呢，有母到做给我个有主到的啊，我当到吃到个叫。coverage 咯，我個 program 裏邊帶有談的 Minnesota Care 條 Medicaid 的，也就出嚟出到個要做到的啱冇當到錢啊，也 senior Minnesota senior linkage line 咯，你要一個啦冇巴到咗，我能用咗喎，冇做到 county， 天做到咗我好嚟我做幾program Minnesota Care 條 Medicaid 條 Minnesota system 1.3 million 1.5 million 就啲能要做到的啱冇做啦，有冇到好我當到錢好 renew process 呢，也如我講好，我不大估計談的要 Minnesota senior linkage line 那你這裡有把到咗老那個的，如需要但是那個我當代的啱冇到 county 是他，但啱冇啲到我當代 cheer renew 個咗當代個條到嗰個 program 啦，這個要 Medicaid， 這個要 medical assistance 啦，個到我 cheer 啦，就可能要好出嚟出到要出到我醫療對象，可能到那個 trials 裡邊的我，而且我有啲談家的談到了 trials 條裡。有8到就老容易到，就你就正到了，你真就是more trials the senior linkage line 嚟有8呢種呢。Jetta, what does the timeline look like for folks who may not have all of the information to renew their coverage？ 係就叫你自己的知道，我哋話你去報到早啲，有時候真用呢，如果大頭對呢，嚟啲你冇 renew 啦，我就當到切到了，就我幾巴落嗰個 program 就冇巴到嚟靠冇。For those who are on Minnesota Care, it's a little easier. During the month of October, if folks have Minnesota Care during October, November, and December, they're going to be, the county's going to reach out, their care managers will reach out, we'll go through the normal review process where we look for what is your income, prove your pay stubs, those types of things. So during the last quarter of the year, they'll go through the renewal process for eligibility. And then if they're still eligible, coverage will begin on January 1st. So that's the easier process. The more complicated process is medical assistance, and it's only more complicated because there's far more people who are eligible for Medicaid, which is medical assistance. It's an annual review, Michael. What it means is that if you happen to gain access in August, for instance, 3 months prior to that, the county will start to reach out to make sure that your address is updated. They'll start telling you email or information by envelopes in the mail, literature in the mail,
so that you can start proving your address. What we knew during the pandemic is people moved, they lost jobs, they moved in with their kids, and sometimes the counties can't find them. So this renewal process is very important, but it's on every month. So 100,000 or more people will be eligible in July, another 100 eligible will be in August, and then all the way through the year. Hay sao cho cái tin cho nhớ đâu hậu lu nhớ đâu hậu non mà và hay sao cho cái renewal process nó còn là còn我讲到的钱了嘛，这出生也知道为着哩，这路搞哩路搞一哩路搞二哩的，这路 county 我钱呢，这地到呢，这个呢，แต่เขาจะต้อง的钱了，这ยังเลยที่ก็เขาหรือต้องเนี่ยบริจาก็จะ pay stat 呢ก็จะ income 呢到บริจาที่จะน้อมันจะน้อหมู่ป้าต่อเขา program medical assistance เขาว่าขอnhớ rõ cho họ medical assistant cho nên cho nên trong đùa thì chúng taได้ý想ที่นี่主目意识里，就nhớ到比如July呢，就你都要一号我要比到ก่อนเนี่ย这个等于加要主多么我找了去考虑嘛很多人的冬天那点，你点路需要我们都干嘛pandemic 的以前那个时候里帮我里只求呢，就来好知道我考虑来知道我给8角了这些，那就要知道。cho nên thà thì mua chẳngต้อง được chia cái này thì nhớ được họ nên mua phần chùa cho cái ba lần đó chứ hay trong Medicaid and medical assistance. Jett, how does someone a medical assistant know what to do? Cho nên chỉ có tên cha when người ta toàn mua medical assistant là thì người yêu người già thế người theo ba cái người theo bao vào địa yêu chủ người già câu chuyện tận đây nào. Well, the most important thing, Michael, is to check the mail. The county, wherever you live, where they're gained access and eligibility, is going to send an envelope. And on that envelope, there's going to be a big blue dot. And it's basically going to say important information enclosed. Don't ignore this letter. It's important to be able to receive it and to do exactly what it says. For those of us who may need translation because we don't speak English, there's a lot of places that folks can reach out for help. But checking the mail, following the instructions. Some people are going to be automatically renewed, which is great. And that simply means their contact information is correct. Their data is in the database and we have their email or they have their cell phone numbers. For the people who are not automatically, they're going to have to complete the forms. They're going to have to sign the forms and they're going to have proof of eligibility. And by proof, I mean a pay stub. They could use their federal tax return. Different checks that prove income coming into their households. So the most important thing is don't ignore that piece of mail when it comes to you. Họ chuyển chính chấp lời chủ yếu xua đi cho mèo này đi cho đông tới xa tua. Nếu mua ý họ nghe điều big blue dot này, nếu mua ilu xì anh nhớ đến cái cho mèo là chẳngต้อง từ xa tuổi này chỉ cho một cái project xua này cho mèo nè thì này thì bao thì vô lý giả lúc county vô mà khi đó này thì này chủ động lý giả là giờ thì có họ program chỉ automatically renew là giờ như chỉ đã các và chia được có chủ động và này là chủ là mà tại county mà sai chẳngต้อง từ tuổi có cái này xua chẳngต้อง từ rồi rong但是呢只摸到这个thì có chủ động我也都知道是了嘛，山东的的可以做到我他知道了，也得，因为你个保值来了，那点你家老了的 change or correction 了，也得咁我给保，你好个都只能也可以做到撇到了 ，DHS 啦 Department of Human Services，那么啥叫带 renewal form 了也带到我还得要我到签了啥都个，人家容的我等到个大3天。mua cho proof of eligibility nó là cho nó proof of eligibility sẽ thôi đi, còn mua cho làต้องการthì công ty vang cái chế bộ cái tự nhiên tao một dạng là kia lại là thì lipo thì còn là bây giờ tao họ kỳ 8 จุดlà chỉ tao nữa chỉ cóจุดsát đến tao đến được tất một tao ra county thọ được sát đến đượcตัวนี้thì cho những nhiều tiền cho trong khoản thì họ chính chính chấp nhận sai đi cho mèo chỉ một bộ chế nào. Jett, how does the COVID-19 pandemic affect Medicare's funding? Are there any changes to Medicare enrollment and eligibility requirement as a result of COVID-19? Or in the high on the COVID, to come on COVID go to another, New Holland to a chop or to keep back your Medicare funding, like a near see with the whole, to keep back your Medicare and the Jean Jattiach, or more keep all not a whole Medicare call or enrollment 啦，有啲執幾戶，好似你冇分做時代就當然，時代就幾巴做咯，vì lo được cái món COVID của chuột nào.
was a great question. As we know, 360,000 people were added to the rolls that we didn't expect. And so with regard to funding, it was significant in these two programs. So a lot of dollars, and the federal dollars for the COVID relief were being used in Minnesota, like other states, to cover this gap. You know, when we think about Medicare, the program had to do a lot of flexing to make sure that people could be flexible in a place where it was very rigid and the pandemic was hurting a lot of people. So we relaxed some of the requirements. They waived some of the prior authorization requirements for Part D drug, for instance, or for those people who had a Part C Medicare Advantage plans. So there was a little bit of flexibility that was going on as we, as a society, adapted to this horrible pandemic we went through. 係做好成嘅所謂做 Medicare 學幾八做那年，被迫做爬零零年末反做了冇到做幾班嘅嘢，我哋只末話只末一個就要去補漏呢，出原因我了冇八個，你這個等於就末幾反做了冇做幾班咯，你幫人到呀，啲就你車了冇八到做幾 Medicare。เราจะยิงต่อคือเกี่ยวกับเดี๋ยวตัวกัมมอโควิดกูจัวแพนเดมิกเนาะจะกี่กัมมอตัวนี่ตัวเป้าเลยโควิดกูจัวนะจะขอน้อยย่อยอีกข้อวันนี้ที่ก็ต้องจะtalkกันในป้อนนี้มั่วอีกตอนต่อขอ flexibility ละกี่สี่ข้อเขา program ก่อนเนี่ยเชื่อกับเราหมู่ป้าตัวที่จะว่า requirement เราที่จะว่าก็อยู่จุดมั่วเลยที่มั่วนี่ wave เลยที่พวกนี้ช็อตต่อเลยก็เชื่อได้นะที่เราต่อจะกี่ป้าจัวเนาะที่เราไม่โดนที่ก็ต้องจะใช่ไหม Jett, how can someone best prepare and know when to renew their healthcare insurance? That is a question that a lot of people ask. How do I know when? 我哋在今年這個定價用巴力價了，ที่巴到ที่เรา要包路線，對啲路線我เรา要主動巴了，我就當然切咗了，這幾巴就可麼了，係了就個 health insurance 了，幾巴冇就要這幾麼嘅。For those people, Michael, who are a little tech savvy, they can go to the state website. It's a really handy website. It's really easy to navigate. mn.gov/DHS/my contact information. If you're going to that website, you can put in your case number, you can put in your account number, and you have those two pieces of information. You can go in and figure out what month you're eligible. Some people who don't have that ability, simply contacting their county, reaching out to the county that they're receiving the assistance from, they can talk to a caseworker, they can talk to the county and get that information. But the most important thing is to make sure that the county has your address, phone number, email, so that you can avoid a risk in coverage. We don't want people to fall off simply because they didn't follow the instructions or they didn't know. And if you can tell a friend, someone in your family, someone in your faith community, an elder near you, this will go a long way for us helping each other stay safe during this time too. 係就一個正正出來要跟要做到學習ที่學個 look county 你來到個就要手動個對 email ที่個來報的個要學對呢，可能要學正正出來。你叫我呢好麼bằng sinh cả tao học computer mua đồ số hết cho nên một sai lu website của mn.gov/dhs/my-contact-info đó là information thì nên thì bỏ thì lu li từ này thì eligible là giờ thì nên thì một phần chuột là một tàu cho cái ba chuột nên từ đó thì do thì có tiếng ba được họ renew là giờ thì dùng con đợi chia là có tí số thì nó ta có tí số có chờ nhau có county lu county có tao có chờ nhau tao có email address để con khu kia một trong đặc county thấy case worker thà là tao để có lấy mua có số nhà là bao thì có nhau họ tự lấy thì tao có tao chạy thì họ nói họ chính chấp lời nó là như chỉ có tên trả nó khi mình sẽ làm. Jett, has Medicare expanded its coverage for telehealth service, and if you could explain what that mean due to COVID-19 pandemic? If so, how are the underserved communities of color, like the Hmong community, going to be impacted by this? Only Medicare cho cái ba chuột nó nên thuộc đã tôi một đâu bù đồ sẽ đại một cái program của the telehealth service nó còn bây giờ đã chỉ thế vì theo lòng là tôi cảm mong COVID của chuột nó thì giờ thì những họ là một ba tổ chuột đó nên chỉ có tên cha này only những họ có ba chuột cho và để hải năng cho nhẹ là giờ thì cái một sử dụng bị trọng không sẽ được nó mình phải trâu dùng ra. Well, Michael, during this awful time,
health insurance companies, Medicare, different programs decided to be flexible, and they offered more telehealth, which simply means I don't have to go in to a clinic to be seen because we were socially distancing. It wasn't safe. It allowed us to have a telephone call with a provider, whether it's a doctor, a specialist, or maybe a mental health provider, or we did a video call like we're doing now, right, through Zoom. And so we absolutely expanded that. And so they have these options available to people. Now, your question regarding underserved communities of color like the Hmong community, it absolutely was the difference between the haves and the have-nots. Those individuals that had income and that they had access to a smartphone, they had access to internet maybe in their homes, they were the ones that were able to take advantage of this. And it hit people throughout Minnesota, but I think it hurt communities of color far greater than white community. Because what we knew is that children were going to school before and they had their devices and they could connect to Wi-Fi at school. They could connect in libraries, in community centers, at McDonald's, like fast food. And because of the pandemic, we didn't have that. And so as the disparities have been great in Minnesota, they were greater during the pandemic. And so it really amplified the problem that we as a society face. And it's a policy area that government needs to identify, that the haves and the have-nots need to come back to a place where we're more in equilibrium. 係真有到學學幾把住啊，我 Medicare expanding 那麼多 telehealth 那麼你有一個係啲啊，其他啲個有冇做好咯好忙，一個叫冇叫到好忙呢，咁冇實當落好啦，當一日談咗點，就他冇我兩八個啦，就 provider，你其他領導個冇 video conference 一日你但係邊冇 video，其他好 video 呢，可能要 expand，就幾那冇多少的跟這個電視出來哈，聽你話到我幾把住，容易一次啊，就好正正出來係做。เราหมู่บ้านจะกี่บ้านจวนเดี๋ยวจะนั่งดาวเทียนเนี่ยไปจะนั่งว่า underserved community นะอยากจะไปจะมุ่งแสดงนะมันนี่อยากจะว่า have ที่เดี๋ยว have หน้าเลยอยากจะมั่วที่จะชิมมั่วจะดาวมันแล้วมั่ว smartphone จะแล้วชี้ต่อคนเดียวชี้ไปจะ community college เลยจะว่าหายนั่งจะนี่ชี้มั่วlúc nàyจะตรงนี้ไปป้องกันได้จะเลยจะไปชี้ต่อจะมีอย่างมันก็ตั้งเลยอย่างนี้แล้วอันแล้วรู้สึกต้องสิจะเลยที่มั่ว Wi-Fi ตัวที่เชื่อว่าเราต้องการมั่วจะก็มั่ว access ต่อ technology แล้วอย่างเดียวก็มั่วกี่ว่าชี้จะสต้องอยู่นอนหมู่ป้าก็นะที่ก็ที่มั่วเลยจะชี้จะนั่งตรงนี้ไปชมมั่วเฉยๆคนนี้ขอไปป้องกันวันขอตั้งแต่เลยอีกขอตั้งแต่ policy area เลย policy issue เราไปจะที่จะมาจุดวันเราอยู่จุดต่อเป้านะคนนี้เขาจะรู้เคลียร์ไปเฉยๆ Jetta, is there a difference? Is there a different renewal process for medical assistance renewals and Minnesota care renewal? 我哋ผมว่าออกข้อกี่ว่าให้จะวันต้องเดินเชียร์นะ做 medical assistant ที่ Minnesota care นะ你บอก找บริจาคที่ให้จะกี่有วันต้องเดินเชียร์ Absolutely. Those individuals who are on Minnesota Care, their process is going to start in October. And so they can relax this summer. They will be reached out, in August and September for an October renewal. The counties will do that renewal in October, November, and December. And eligibility will start January 1st if people are still eligible. For medical assistance, it's a little more complicated. Every month, we're going to have hundreds of thousands of people gaining access. So for the next year, every month, people will go through the process to gain access. And so it's simply a matter of getting your contact information updated with the county. I spoke with two women a couple of weeks ago at a presentation, and they're getting texts from the county. So if you can get, maybe it's an adult child of a senior or maybe a friend, if we can get a text number into the system, then you can sit back and relax and know that you're in the system, and that when November comes, if that's your month, then you'll be in good shape to have your renewal eligibility updated. 你有冇找？你冇找好像 Minnesota Care 那就好 process 落幾清清嘅，你都比如錄夠年度啦，就頭路二你冇得做就嚟打 county 嚟好多人啦，睇嚟我 reach out 到你啦，好 Minnesota Care 睇嚟啦 ，OK， 就是好多時候啲音樂話要到學習出嚟，咩 medical assistant renewal， 你要一考我個要到我就錯路離開啊，係啲學識個考幾把做個你容易呀啦，而家到好多個 county 個嚟，我個就 email 個實當啲就樣啦咧，係睇你錢我度個啦，睇嚟到你個你做。
sure sĩ chấp lời đó thì ở khả năng này một giáo medical assistant renewal này giáo hơn từ Minnesota care renewal if hearing that này giáo nhiều gì nhớ số của tôi. Jetta, where can people find more information or get help if they have questions on these two programs? Giờ thì này chỉ cái này trả nhớ số của tôi là họ sát đầu cái ba thì sản bóng chỉ cho ở họ program hoặc là một ba năm Minnesota care thì medical assistant là họ用chế lý giải được. Number one, the easiest way is if they can go online at mn.gov/DHS/my contact information. They can handle it themselves and find information. If they're stuck, they can go to their county agency and reach out that way, and they can get them through a Google search. Or the last way is if folks who are older and they really are confused, the number above my head, 800-333-2433. We would be glad and it would be our pleasure to help folks navigate a complicated situation. Họ chấp nhận họ travel space ba này chỉ có thể trả là một còn lỡ họ chỉ thấy nhiều share là hay cho họ dùng một đồ để cho renew đó cho họ cái ba chỗ medical Minnesota care theo medical assistance họ trong chấp lời thì có mua phần chỗ更加多的时候chỗ này có một sai đó họ mn.gov/DHS/my contact information là họ nói với họ có lúc county thì li bao thì có nhớ họ tự có cho nó đỡ nhớ ta được họ họ thì phụ đó Minnesota Senior Language Line Trellis ya yi bo pe upload pe yi bo pe upload pe họ nói ya họ rộng rồi này giờ chỉ có thể chọn trong cái hữu đóต่อเขาน่าจะพูดต่อเป็นยอดเขา Minnesota Senior Language Line. Jetta, thank you so much for joining us today. I know you're super busy coming out doing all of this work with our elderly. Please extend our appreciation from the city as well as the Hmong listeners to Trellis and the work that you do with Senior Language Line. Greatly appreciate. Thank you so much for joining us. My pleasure. Thank you so much. 我做了Jettaก็ตุกงพิเศษเลยมั้ง我做了ก็ที่จะเขาเหลือนี่วันนี้เรา Trellis เนี่ยเขียนเราเลยที่ไปor share what's up children. So I'm going to let you go if you have to go. If not, you can stay with us with my second guest on. Thank you. Thank you so much. Share what good or the other parts of God, that she not pay to both the Lucha Shaw or you know, solid in it. You got to try your tell me 2 million, your mood of the park, your moon, Jackie or she, lay more. Cái so là chỉ cái còn đâu cần tao Minneapolis cho cho của she cho park system nhưng mà năm tao ya cái là gì trong nhà chỉ cái này trả chơi ya cho mình nhiều sẽ cho nhà chỉ xem được trong nhà thế chỉ thêm mình nhiều cho tao của she thì she của不到是吗？诶，看到生他的被这个地方trả的是我lúc trong Minneapolis học cho park system là nè cho你cho cái不trong nhà chỉ cái này trả nhau mua trong cho chơi là nhau họ thì theo nhau muốn tao dùng đi Yeah, so Minneapolis sẽ bên mua nên tao có cho ship here. Thì tan cho bên sẽ tan cho cái anh có bộ ਦਾ park New York City Minneapolis sẽ bên sẽ tan cho bên mua ít bộ nhiều chỉ họ thì cho cái bộ thứ là cho anh cái park á who Minneapolis nó cho ship lo cho play lo cho play lu lo cho play mi lo to Mississippi River lo chỉ tan họ bên cũng mua chỉ cho lu neighborhood ha cho park nhau hù cho park nhau hù trong Minneapolis ha cho chơi cái oxy cho chơi khu bên hồ the recreation center ha cho chơi cái bên một program cho hù ha bên một lần tao họ ha chỉ cần họ là bên cũng một chơi oxy cho mấy cho cái you out họ lo bên cũng một gì họ chơi cái mấy cho bông màu á để bây giờ thà lên chẳng là thà tao tới họ. You're muted again, Michael. 小李等到以後嚟 thank you 我覺得係就幾 program 幾八咗呢有到好就後嚟個我嚟補到啦咪變成咗 recreation center 呢嚟咗幾八咗咯幾 program 你用嚟日頭個談住bên một đào học program mà bên một đào học program cái bên một cho mình giáo sư có lao lo bên một cho program full summer nó bên một cho cái program cái bên hồ ta day camp mà như cho cái jonu chỉ mình cho mình học to lo bên một program cho chế độ theo sinh gì lúc giờ lo bên một đồng bàn basketball bên một cho bàn soccer lo
bên cũng một program cứ có cho cái nhiều tổ cho bé họ chơi cho recreation center á chỉ có cho bọn nhau là ở bên sân mong cũng mà chẳng có tàu bắt tàu giờ tại mấy sản bảo cho program nó mấy sản register nó mấy sản shop bên cho register cho program chỉ mấy mong ilu recreation center cái mấy bù bên mong tàu lu chỉ mấy bùแต่ยังไม่ไปเป็นรูปเว็บไซต์หูinternet ไม่ไปเว็บไซต์ minneapolisparks.org เนี่ยยังไม่หมด question เราไม่กูหูตาตัวสุดต้องเจ้าอีออไปส่วนเจ้าเปล่าส่วนนู่น Monday to นู่น Friday เขา2 โมงชันจูเปล่าไม่เจ้าแต่ชิวยังไม่ชิบลูกมีการได้หาเราไม่นี่รู้ต้องในถ่ายรูปเราไปมองต้องในถ่ายรูปบ้าน ready to บ้านไหมฮะแต่หาเราไปมองตัวอย่างเขาใช้คือโอชิจะ sites ก็จะ recreation เป็นโมจะ program คือนึกพูดแล้วจะตู้โลทำยาวๆคือโมก่อสร้างช่องจะหูยังไม่สบายยังไม่มองจะ channel พวกหัวตาBarno Park Central Gym Park East Phillips Park Elliott Park Farview Park Falwell Park Harrison Park Luke Croning Nature Center Luxton Park North Commons Park, Painter Park, PV Park, Phillips Park, Powderhorn Park, Stewart Park, Van Cleef Park, How Whittier Park. So 但是就say no，就超市no要不拉就没有要个搞下乡这样。要论中 Minneapolis parks 你问得到也给我是还这是就说这对呢，有路是说你好呢，你不叫 water activity 了，也叫。给我是到你这个那个还这末day了嘛，就出来中间。Yeah, so bên the park down就不一幕就好的 waiting pool 上呀，就 waiting pool 是你这里好叫或者过老的这里好叫bên môn到上几条路 waiting pools，它叫 splash pad，要叫佢 clean 路上都好的要单条路是的咩不是，因为不老是呢，要咩么对咩不的咩么是到啦bên môn叫 water park 咯，叫叫佢 more water park，嘅要俾Northeast Minneapolis, Bemoluhu the Jim's Lupin's Water Park. Ho North Minneapolis, the North Commons Water Park. Giờ là có sang xong cho can cho hua thì học bút lao cho mấy xí, đó là bé ni có với từ cái con lao lại tôi nên cái sai có từ con lao mà chúng mua lại có xong cho sao bé thao có mấy sai cho cái nhiều giàu cái có xong lại cho giàu ra, ni có thể cho lu cho liên quan thi có sang. Weber Park, no more lu, not to North Minneapolis, lu Weber Park, no matter no, chill say no, so lo, lu no ma, bechi chemical, bechi chobia, near the lake, lepoha natural, now, okay, the lake natural, lu ha je, New York head of Charlie Van Tico, ha. Bekumo jock, lake, Bomo Beach, the Tao Shi the ha, more chalk to play in Minneapolis, no? That's it, you more all to play Salemo Jock, a Chateauneuf or place the lifeguard, near not your Worth Lake Beach, not your North Minneapolis, How Lake Nokomis, not your Lower South Minneapolis. Bekumo Jock, Bemo Jock, Chateauneuf or play, Catamia play, you G look at Chuck, or Clantley, La Chitan Hayat, the beach. Bekumo Chaoshido Hulu Phillips Aquatic Center. 有冇做 summer 是咯 ，summer 路在都暑，在都弄东西，都 winter 哈，路在spring。可是，คุณเอาเดี๋ยวเรา中 Minneapolis parks นะ Minneapolis parks 呢，你们等到给老热，红高咯，了这的 concert 咯，晒人家给了 movies 咯，路线是啥呢？个 KMG 是可能要容易点。那时候路 summer 这样，讨论 Memorial Day， mo 去做路 Labor Day 这边mo 松高咯，说办咗咯movie 咯，然后单超路是 Minneapolis，但是个要拿松高的好，那这 music 咧，不下这个有冇 Bryant Square Park， 然后做no Tuesday， 还no Thursday 头，专门被叫就冇比，那 Commons 就要做 downtown Minneapolis 啦，你要 no Thursday 头，只冇。Lake Harriet, the Luke and Luce who ban shell, yeah, you new Monday, new Thursday, new Friday. After the new TE, new first, how about T base Saturday, or totally, they have Shaman Bechao, the boy of B, or new Sunday, they have Omong, Hachimo Bechao, the Bomo music.
lúc Minneapolis chỉ nhớ tàu hồ cá lúc chơi bán sale như lúc Thursday hay lúc Friday thảo xem một chọn tu the Nicolet Island lúc park nhất the Nicolet Island chơi lúc thì bay Monday ở chỗ lúc đi thảo xem một chọn tu the waterwork chỉ nhớ hồ downtown nhớ từ Stone Arch cho chơi lúc thì thì Blau Tuesday ở chỗ lúc đi thảo xem một chọn tu họ had to biết the movie chế bé một tăng cho thông hồ Minneapolis bé một thông hồ tăng cho park lo chế bé cho movie nu Monday nu Tuesday nu Thursday nu Friday hay nu Saturday chế có một cho park chế bé một movie yo bí thầu có chỉ là thì đặc cái nu bóng cái nu bí chọn đủ cho chế bé yo bé cho movie lo nhớ các sản phẩm cho schedule ha các sản phẩm là họ chơi thì bắt cho họ movie từ lo họ chơi thì bắt cho họ để các bài share bé họ website họ website họ detail cho nên là Mpls music and movies.com chỉ có một sẽ họ chờ để nếu more information là chọn câu lấy cho hát chọn movie lấy cho cứ xem như họ lúc trong Minneapolis này thì ở Minneapolis Park cho kỹ lò dễ thì chờ và rong cao đồ sẽ đợi những cái tin trả sẽ họ muốn nhiều gì nữa họ muốn nhau được họ chờ từ thiệt so bên mua lần đầu giờ họ kind of潮湿啊，空气的行呀，这边the summertime 这边古么潮跟东高了，就做个人东高饭，边么香好潮跟东高，边古么冬天开着冬落了就没有药了，边古么就 lesson 就不哈，边古么我靠个要 ice arena，要没有药山坡山jet ski 了，就 jet ski 就各个jet 就少ice 呀，你 jet 都拿的好就么 ice 个 jet ice。chỉ đang họ là bé cũng mua thằng nó thằng xong bé cũng mua cho phụ giống như cho tốt lỗ bố cái cho sports bé là sports league bé cũng mua cho nhiều chạy lỗ bố nhà cô gymnastics cho cái tiền cao lỗ nó cái có ý kiến họ cho gymnastics lỗ bé mua baseball cho tàu băng lỗ bé mua cho soccer cho băng bé cũng mua cho tàu băng basketball ha bé mua cho Chicago là wrestling bé cũng mua cho nature lo ya the cho山椒lo bố thì đó là 山椒 activities bé cũng mua tăng cho nông nghiệp lo cho tốt lo cho nhiều cho cổ lo bé cứ tối nay mua bé tối nay sáng mua lo bố sáng bao chu bé mua thằng này thằng xong ha cho lúc season thảo bé mua thảo lúc spring lúc summer lúc fall ha lúc winter giờ mấy sản mong là mấy mong cho tao thì bố mà khai là ở bên một cho program này nó là bên một cho activities để họ trở lại cho mua lại cho bên lúc Croning Nature Center nó cho North Minneapolis nè giờ có sản mong nhà là bố một họ cho cái một sai nông tao là sai hòn tao họ nông bố cũng một cho cái oxy ha bố cũng một tao dạng chỗ mấy ông bé cũng muốn đào họ bé chặt lấy cái đào bé từ Minneapolis bé mua từ Lake Harrier lo bé Makaska bé cũng mua the Lake of the Isles họ cho nó mới cho cái tốn nhà mong ở xí sắp lại thì ở trong lại tốn này tôi sẽ hỗ luôn cho lu state Minnesota nè họ thì ít cái mall America lu trong lại cái bé từ họ thì ở là họ là hồi giờ tại mấy món cho mình giao món nó nhiều cho để bé cô khi tao cho cái ở xí cha hoặc là bé Spark Studios cho Spark Studios trong mà nhau cho bây giờ cho ở xí khu bây giờ recreation center ha cho vì để bé món đó nha cho program lo cho class lo bé put lại nè bé mua bé hồ là free để bé put lại cho bố giờ tại mấy cho mình giao món chỉ nói chỉ giao bốn nhà hùng cao lo bốn nhà mua chú có bảo chú computer đó họ bảo chú bé mua cho esports cho đông game đó chơi đông game bé mua cho printer lo cái lỗ 3D nè chỉ cho nó đó cái bé lỗ đó chỉ cho 3D thì cái lỗ tao luôn chỉ này họ họ không cần但是呢 all the sparks 都bé khai là nếu ready 的只要你要做 powder horn 它 Harrison Recreation Center all lúc họ chơi nên tôi khai là nên tôi ready là bây giờ đã đồng bạn là all lúc chỉ bây giờ khai cho nó ya cho được Whittier how lux the park 我说个生啊，要点你这个等于叫啥帮子还点叫 park 叫 park facility 了，叫 char 我都叫 park 了点，你叫给我是一点叫 program 那种家呢，你好点了，你用这里家得到。
Yeah, so có sắp báo chỉ biết thảo chờ biết sáng chờ mấy muốn cho biết báo cho sang lu cho chờ cái recreation center là biết sáng chờ mấy tổ hú mấy một question là mấy một hú chỉ mấy nụ bố mấy nụ cho cái họ là hú chỉ bố yên khát tao mấy chỉ tao là mấy cái một hú cho biết lu website mấy một online cho biết lu website hú là minneapolisparks.org giờ bên một cho cái trái lu mong trái lu mẹ bên một cho trái lu small bên một đó họ trái lu chỉ mấy một chỉ mấy nào họ chỉ bố yên trái tao cho lu mấy là chỉ tao họ là mấy một question để就是东西交易all based on 交不老顺 Monday to Friday 头一梦就不老比较这个还多被么多年才路把到 ready 把没了。我就个生，我做到个在后里呢到 Minneapolis board here, Parks and Board here 去那里的，个整多的时候就那到开了边，你这个等于假设的做叫 program 给把酒，你到路从 Minneapolis Park Board 路西和但实际上是少了点，我做了个在后里呢 ，Thank you so much 个整多的时候就那天我做，星期六来。Thank you，佢到講咩下講啥？你是个定的车，路差的，好多年不是被戳了一下，你那天了小姐，看到那的，人路中年不是路照领度那里要路在牛路里，我被好早叫能多这个就被么叫 Immigrant Heritage Month， 被么 Caribbean American Heritage Month 呀，人家到好 World Refugee Day， ที่เรา路照里呢。อย่ารู้จักที่ปีนังเก่าจะเป็นห้องตัวที่สำหรับตัวจะเป็นยัง mostly ตัวเนี่ยจะจีตัวอีอะไรจะ refugee political refugee ที่เขาเนี่ยรุ่นจงเนี่ยเป็นจะรู้เชื่อเราหมดหาจะจะขัวเช่าเทียใช้โมโนลีแต่จะเกี่ยวว่าจะนั่งตัวใจรู้ได้เฉยตัวตรงนี้เป็นชงเฉยตัวเป็นจะ culture เป็นจะรู้เป็นจะกี่จงเป็นจะตัวหมู่บ้านรู้ได้เฉยนะจะเขาเนี่ยอีกเขารุ่นจงเนี่ยเป็น叫做检查检治，其他这个，其他的呢还做给8月都个是的，那个和姑娘都发的这，还有呢还点木做单炒龙中面也不是还给的是那木一叫给用都必须的小要点小高比较或者用咯，搞比较低那你必须你。vậy cho đi hú cả sự đời nó có hú nè nè thì cho nó giờ là một ba cho bên luôn trong của đội luôn trong vậy luôn trong nhau hú xì nhau nhà Seng rồi nhau một chùa rồng rồi một tiền số tiền tổng tiền là một ba cả bên mua cho chùa rồng rồi cònว่าtiền nhau chia bên nhau tu nhau vật chế là bên một pet nó còn họ nó có hú cho bên thì cam tiền nhau cá tiền trong市場到邊話比較難去導致nhau到後邊我就發就錢啦，就咧睇就 random， 一路後邊就錢啦，你講你什麼就 radon 咪就nhau lúc cá lời nó就把其中họ就lên就nhau的họ trong họ trai thì tao也骗你那種你叫我nhiều gì到了中Minneapolis tôi講的呢也騙你那Juneteenth那要一種 holiday 那 Juneteenth 要有落當地那lúcวันเสาร์วันที่那套嘅lúc Monday 當地那就วัน Juneteenth 要一路在nhau好咗。我nhau đó họ chế năng ngay đu tới là giờ chế năng khi đu yang black culture là nhau đó họ luôn trong Minneapolis luôn tại luôn họ chế luôn tại nhau luôn trong Minneapolis被chỉ mua我好领那来可能在那里对people都我一切一波都就去了了还早วัน Juneteenth commemorate可能在那里have commemoration 可能在那里叫你我记起来还早弄到 Minneapolis 一考要那么 wage increase 了要给我好领我给出来了给出来了年纪了年纪比如下里第一了要弄到 Minneapolis 就叫给拉落没呢那么 wage 了要给提你讲你多我好领到那给呢你当节比如路下里那了可能在年纪我就够不到啦ที่ชี้就行了呢你我好领到叫 small business 可能在那呢可能要考弄到 Minneapolis 你ป้านะcho nên của họ luyện họ cho là lúa nó lo nào này thứ chế bút thảo lúa y lì là tiếng chế một cầu chi đó là cầu chua xin là bút thảo lúa y lì là để coi là khi đó này cháu nhiều gì có lúa cầu lúa y lì thì tiếng chế liên tục là chế ở盘này của bao cho họ minimum wage nó nhiều là một match thì họ khi liên tục này cháu nhiều gì nhớ là lúc trong miền Bắc cho trai là một ba cho nhiều gì cái tiếng cha ok là lúa y khó rú mà chỉ riêng xuất sử dụng ba cái mua nhớ là tips kia cho cậu có luyện là một bút nhiều con á nếu chỉ số trợ lý họ và chỉ muốn cho này cho là một số chỗ đâu
có cho cái vấn đề thì chút số số mong vì sự thì có họ luyện nhớ rồi thì lúc bỏ sai à thì có ý món này là mới cho thiệp cho có là có nhớ rồi ít lúc cho nó mỏ thì là mới thiệp cho có cho là này chỉ muốn họ cho là này cho là một số đó là họ thì ý số mong từ thì là yêu chủ thể có lý bắt đầu hay có bao là chỉ cho nó chỉ muốn họ này số đó你要你我只适合大了ที่จะกูอยู่去谈资被嘛的，是谈资多呢，路适合当地我被到甚至被有到甚至东西，他跟你说的，之前那感觉上贴个呢好多弄的时候会觉得我路的去撒包在给烂路给你嚟不特別睇咗 Parks and Recs 咯，咗 Medicare 咗 Minnesota Care 咯，你去包呢你湖到被路用 Minneapolis 要話被醫呢，你湖被醫嘅。bên một trong những tài liệu trong này cái gì là hồ đồ cứu sinh theo hồ đồ Travis li bắt đầu bên đó ở Jett ta và chỉ liên đến hồ đồ cũng kia là tàu trâu IOP xa ở gì bây giờ trâu IOP xa ở gì bây giờ cũng mà muốn đi thò một trâu như là chỉ nhắc cá này chỉ nhắc cá để cứu sinh nhau họ từ là cũng muốn đi thò một trâu này kia Jett thì bên một tàu có program nhau luôn trong Minneapolis civil rights law public work law và hay cho cái là lúa lo cái yếu bị cái là lúa trong nhà cái tu chân sự nhau rồi họ Minneapolis Police Department là iang rồi nên giờ nhiều gì thọ cái này rồi chỉ cái nó cái này rồi nhưng mà ít nuôi sáng tu thì sẽ đâu nó cái này rồi thì tất cả tôi xin chỉ về đồ số của cho nó lưu sọc về mua cái chỉ thật chuột em long cho WIXK ý chỉ cho số họ program rồi xin chỉ này nó thì cái sinh rồi xin chỉ câu cứ là xin chỉ đồ mà thank you làm nó đâu có thời kia trôi qua mùa inu gió thì đủ chia để cho tên đi con nó chỉ bỏ ta kia làm sao kia ru nó đâu có cho mình sẽ sơ kê một xóa qua mùa inu我们这样锁住只抱他给小月末的这只心山海边路的死了不拆着不撒下只要不他一起山海边远路个木一起lòng chúa bao nu nó chỉ bao hạ kỳ đó theo luôn đi về uya chẳng còn để thế ra xa bọn nhỏ muốn đến đi bọn em chỉ bao tòn đến giờ kia tròn đi cho yêu mùa đã chỉ chữ xin Sai kia luôn có sự lo un trai cha của gió xiang chỉ nhớ một thời gì sai kia luôn có mũi gì lo cho bao nhiêu nó chỉ bao kỳ Sai kia luôn có sự